Sâu trong vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng của Việt Nam là hang Sơn Đoòng, một nơi rộng lớn đến mức cảm giác như một thế giới khác. Đây không chỉ là một hang động, đó là một vũ trụ ẩn mình dưới lòng đất. Tên của nó, hang Sơn Đoòng, gợi ý về những lực mạnh mẽ đã tạo nên nó qua hàng triệu năm. Khoảng chính của Sơn Đoòng trải dài hơn 5 km, với trần cao 200 m và rộng 150 m. Hãy tưởng tượng đặt một khu phố New York, bao gồm cả các tòa nhà chọc trời. Vào bên trong, Sơn Đoòng nuốt chửng tất cả. Hang động rộng lớn đến mức nó hình thành hệ thống thời tiết riêng của mình, với mây và sương mù trôi lơ lửng dưới trần đá. Nhưng Sơn Đoòng không chỉ là địa chất, nó là một hệ sinh thái sống động, nơi trần hạng bị sập, ánh sáng mặt trời tràn vào, tạo ra những khu rừng tươi tốt sâu dưới lòng đất. Những hồ sụt này đã tạo nên những khu rừng phát triển mạnh mẽ, nơi sinh sống của các loài thực vật và động vật độc đáo. Việc khám phá Sơn Đoòng đã viết lại những gì chúng ta nghĩ là có thể trên trái đất. Ngay cả trong thế giới kết nối của chúng ta, Sơn Đoòng nhắc nhở chúng ta rằng những bí ẩn sâu sắc vẫn đang chờ được khám phá. Nó đừng như một biểu tượng của sự khám phá, một nơi trú ẩn cho sự sống quý hiếm, và một lời kêu gọi bảo vệ những kỳ quan ẩn giấu của hành tinh chúng ta. Câu chuyện về Sơn Đoòng không bắt đầu từ các nhà khoa học mà từ một người đàn ông địa phương tên Hồ Khanh. Năm 1990, khi đang tìm trầm hương trong rừng rậm, ông tình cờ phát hiện một cái hố lớn trên vách đá vôi. Một làn gió lạnh và tiếng gầm của một con sông ẩn mình chào đón ông, nhưng ông không dám vào. Trong nhiều năm, vị trí của hang động bị mất, chỉ là một truyền thuyết được thì thầm giữa những người dân địa phương. Gần 2 thập kỷ sau, các nhà thám hiểm hang động người Anh đến, theo đuổi những tin đồn về một hang động khổng lồ có sông bên trong. Họ tìm đến ông Hồ Khanh, người có trí nhớ là bản đồ duy nhất dẫn đến bí mật này. Sau nhiều lần thử, vào năm 2019, ông cuối cùng đã tìm lại được lối vào và dẫn đoàn trở lại, cùng một làn gió và âm thanh của dòng sông chào đón họ. Khi các nhà thám hiểm chuẩn bị xuống, họ đứng trên bờ vực của một khám phá, sẽ thay đổi ngành thám hiểm hang động mãi mãi. Việc hé lộ Sơn Đoòng là sự kết hợp hoàn hảo giữa kiến thức địa phương và sự tò mò khoa học. Đó là một lời nhắc nhở rằng đôi khi, những khám phá vĩ đại nhất bắt đầu bằng một bước chân tò mò duy nhất vào điều chưa biết. Và sự hợp tác có thể mở khóa những kỳ quan ẩn giấu hàng thế kỷ. Năm 2009, lần đầu tiên xuống Sơn Đoòng là một cuộc thám hiểm thuần túy. Được hướng dẫn bởi ông Hồ Khanh, nhóm đã đủ dây 80 m vào bóng tối. Đèn đối đầu của họ hầu như không xuyên qua sự rộng lớn, các bức tường và chân hàng biến mất vào bóng tối. Mỗi bước đi đều hé lộ một thế giới chưa từng được con người chạm đến, những khoảng khổng lồ, những tảng đá lớn bằng ngôi nhà, và một con sông ngầm gầm thét, những khối thạch nhu cao chót vót, một số cao hơn 70 m, được đặt tên là Van Lý Trường Thành của Việt Nam. Các nhà thám hiểm không chỉ lập bản đồ một hang động, họ đang đọc một câu chuyện được viết bằng đá qua hàng thiên niên kỷ. Hành trình đầy nguy hiểm bóng tối, địa hình hiểm trở và dòng sông không ngừng nghỉ. Tiến trình của họ bị chặn lại bởi bức tường Việt Nam, một rào cản Canxit khổng lồ. Chỉ trong chuyện trở lại vào năm 2010, họ mới vượt qua được nó, khám phá những khoảng chứa đầy ngọc trai hang động hình cầu quý hiếm. Sử dụng công nghệ laser, nhóm đã xác nhận Sơn Đoòng là lối đi hang động lớn nhất thế giới. Dữ liệu và hình ảnh của họ đã làm cả thế giới kinh ngạc, hé lộ một vương quốc dưới lòng đất vượt xa trí tưởng tượng. Công việc thầm lặng của một vài nhà thám hiểm đã biến một truyền thuyết thành hiện thực khoa học. Việc lập bản đồ Sơn Đoòng không chỉ là một hành trình dưới lòng đất, đó là một bước nhảy vọt vào điều chưa biết, được chia sẻ với thế giới. Và nó đã chứng minh rằng trái đất vẫn còn giữ những bí mật đang chờ được lập bản đồ. Đặc điểm đáng kinh ngạc nhất của Sơn Đoòng không phải là kích thước của nó, mà là khu rừng sống động phát triển mạnh mẽ bên trong. 2 hồ sụt khổng lồ, nơi trần hạng bị sập, cho phép ánh sáng mặt trời và mưa đỏ vào. Ở những nơi này, sự sống phát triển mạnh mẽ trong một màu xanh tươi. Khu rừng đầu tiên, được đặt tên là Vườn Địa Đàng, là một khu rừng tươi tốt, tiến sử sâu dưới lòng đất. Cây cối cao 30 m, dương si và cổ phủ kín sàn, và ánh sáng mặt trời chiếu xuống từ trên cao. Sự tương phản thật kỳ lạ, một khoảnh khắc bóng tối hoàn toàn, khoảnh khắc tiếp theo, một thế giới tràn ngập ánh nắng mặt trời với chim và côn trùng. Thực vật ở đây đã thích nghi với ánh sáng yếu hơn và một vị khí hậu độc đáo, tạo ra một hệ sinh thái riêng biệt. Các nhà khoa học mới chỉ bắt đầu nghiên cứu phòng thí nghiệm sống của sự tiến hóa này. Lá cây rừng của khu rừng nuôi dưỡng sự sống sâu hơn trong hang, kết nối thế giới có ánh nắng và thế giới bóng tối. Vườn Địa Đàng là trái tim đang đập của Sơn Đoòng, một minh chứng cho sự kiên cường của sự sống ở những nơi không thể ngờ tới nhất. Nó định nghĩa lại những gì một hang động có thể là, không chỉ là đá, mà là một thế giới sống, thọ. Ngoài những khu rừng, những vùng tối của Sơn Đoòng là nơi sinh sống của những sinh vật đã thích nghi với màn đêm vĩnh cửu. Troglobites, những loài động vật không bao giờ nhìn thấy ánh sáng mặt trời, đã tiến hóa ở đây. Nhiều loài bị mù, dựa vào xúc giác, thính giác và khứu giác để tồn tại. Thiếu sắc tố, chúng xuất hiện màu trắng ma quái hoặc trong suốt cá, bò gỗ, cuồn chiếu và nhện.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra các loài mới, độc đáo đối với thế giới cô lập này. Sự sống ở đây phụ thuộc vào chất dinh dưỡng từ sông và chất hữu cơ được cuốn vào từ bề mặt. Phân chim và dơi gan lối vào cung cấp năng lượng cho toàn bộ mạng lưới thức ăn. Mỗi loài mới là một chìa khóa để hiểu về sự tiến hóa trong môi trường khắc nghiệt. Sơn Đoòng là một bảo tàng sống, bảo tồn đa dạng sinh học mong manh, vô giá. Bảo vệ hang động có nghĩa là bảo vệ những dạng sống không thể thay thế này. Trong Sơn Đoòng, ngay cả bóng tối cũng tràn ngập kỳ diệu. Kiến trúc sư của Sơn Đoòng chính là dòng sông ngầm của nó, một lực lượng đã kiến tạo nên hang động qua hàng triệu năm. Sông Rào Thương chảy xuyên qua hang động, định hình các khoảng của nó và duy trì hệ sinh thái bên trong. Vào mùa khô, dòng sông trở nên yên bình và trong vắt, để lộ những tảng đá được mài nhần và những hồ nước bậc thang. Nhưng vào mùa mưa, nó lại biến thành một dòng chảy dữ dội, nhấn chìm các lối đi và định hình lại đáy hang. Chu kỳ lũ lụt và yên bình này chính là động lực thúc đẩy sự tiến hóa không ngừng của hang động. Dòng sông mang chất dinh dưỡng từ bên ngoài vào, nuôi dưỡng sự sống sâu thẳm bên trong. Những loài cá mù, không có sắc tố, vẫn phát triển mạnh mẽ trong làn nước tối của nó. Dòng sông có thể kết nối Sơn Đoòng với các hang động ấn khác, gợi ý về một mạng lưới ngầm rộng lớn. Nó vừa là người tạo ra vừa là người duy trì, một động mạch sống động ở trung tâm Sơn Đoòng. Câu chuyện của dòng sông cũng chính là câu chuyện của hang động, không ngừng nghỉ, bí ẩn và luôn thay đổi. Mặc dù đã nhiều năm thám hiểm, Sơn Đoòng vẫn còn giữ nhiều bí mật, các phần rộng lớn vẫn chưa được lập bản đồ và toàn bộ mức độ của hệ thống sông của nó vẫn chưa được biết. Năm 2019, các thợ lần đã phát hiện ra rằng Sơn Đoòng kết nối với một hang động khổng lồ khác, mở rộng kích thước đã biết của nó. Điều này gợi ý về một siêu hệ thống các hang động liên kết dưới công viên. Thám hiểm những lối đi dưới nước này rất nguy hiểm, đòi hỏi kỹ năng và lòng dũng cảm. Những viên ngọc trai hang động được tìm thấy ở đây lớn bất thường và hoàn hảo. Các nhà khoa học vẫn đang làm sáng tỏ sự hình thành của chúng. Danh sách các loài trong rừng chưa hoàn chỉnh, nhiều loài thực vật, côn trùng và vi sinh vật vẫn chưa được khám phá. Ngay cả thời tiết bên trong hang, mây hình thành gần trần hang, vẫn là một câu đố khoa học. Sơn Đoòng là một biên giới cho địa chất, sinh học và khoa học khí hậu. Mỗi khám phá mới làm sâu sắc thêm bí ẩn, đảm bảo Sơn Đoòng sẽ truyền cảm hứng kỳ diệu cho các thế hệ. Những bí mật lớn nhất của nó có thể vẫn nằm trong bóng tối, cho được tìm thấy. Việc khám phá Sơn Đoòng đã lan rộng ra ngoài thế giới hang động. Đối với các nhà khoa học, đó là một phòng thí nghiệm tự nhiên, các nhà địa chất nghiên cứu các cấu tạo của nó, các nhà sinh vật học nghiên cứu sự sống độc đáo của nó. Các loài mới được tìm thấy ở đây mở rộng sự hiểu biết của chúng ta về sự tiến hóa và đa dạng sinh học. Đối với Việt Nam, Sơn Đoòng là một biểu tượng toàn cầu, thu hút những nhà thám hiểm ưu tú và đưa tỉnh Quảng Bình lên bản đồ. Việc tiếp cận được kiểm soát chặt chẽ, chỉ có một nhà điều hành tour và chỉ 1.000 du khách mỗi năm. Cách tiếp cận cẩn thận này bảo vệ hang động và hỗ trợ cộng đồng địa phương thông qua du lịch bền vững. Câu chuyện của Sơn Đoòng đã nâng cao nhận thức toàn cầu về sự cần thiết phải bảo tồn các môi trường mong manh. Sự nổi tiếng của nó đã tăng cường bảo vệ cho toàn bộ vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng. Hang động là một biểu tượng của sự khám phá, bảo tồn và tinh thần thám hiểm bền bỉ. Nó truyền cảm hứng cho các nhà khoa học, du khách và những người mơ mộng trên toàn thế giới. Sơn Đoòng không chỉ là một điểm đến, đó là một lời kêu gọi bảo vệ những kỳ quan của hành tinh chúng ta. Di sản của nó là một trong những sự kinh ngạc khoa học và quản lý. Sơn Đoòng là một kho báu toàn cầu, quy mô và vẻ đẹp của nó đòi hỏi sự bảo vệ của chúng ta. Khí hậu tinh tế, sự sống độc đáo và các cấu tạo nguyên sơ của nó đều dễ bị tổn thương bởi tác động của con người. Du lịch tập trung vào bảo tồn, được giới hạn nghiêm ngặt là điều cần thiết, nhưng áp lực kinh tế vẫn là một mối đe dọa. Giá trị thực sự của Sơn Đoòng nằm ở việc bảo tồn nó, chứ không phải khai thác. Bảo vệ nó đòi hỏi sự cam kết từ chính phủ, các nhà khoa học và cộng đồng địa phương. Giáo dục là chìa khóa, càng nhiều người hiểu được sự mong manh của nó, họ càng ủng hộ việc bảo vệ. Bảo tồn có nghĩa là nghiên cứu liên tục và bảo vệ toàn bộ công viên khỏi nạn phá rừng và ô nhiễm. Sức khỏe của rừng trên bề mặt và nước ảnh hưởng trực tiếp đến hang động bên dưới. Chúng ta là những người quản lý tạm thời của kỳ quan cổ đại này. Vai trò của chúng ta là trân trọng và bảo vệ nó, đảm bảo sự tĩnh lặng và sự sống ăn dấu của nó tồn tại. Hãy hứa với các thế hệ tương lai rằng họ cũng có thể chiêm ngưỡng Sơn Đoòng, một câu chuyện về sự kỳ diệu, tôn trọng và bảo tồn.